Hi, mình đi Ninh Bình đây. Bọn mình đến nơi lúc 12 giờ trưa, thế nên là đã đi ăn. Mấy quán ăn ở đây đều theo cái mô típ là cà phê, nước giải khát, sau đó sẽ phục vụ thêm đồ ăn. Mọi người có nhớ mấy quán nước giải khát ngày xưa không? Cái menu mà xanh đỏ tím vàng ấy. Thì mấy quán ở đây đều như thế. Vé vào hang múa thì là 100.000 một người, nhưng mà do mình đặt qua chị chủ hôm thế nên là được giảm 10%. Cái thời điểm mình đi Ninh Bình là đợt cuối thu, tầm đầu tháng 11 đó mọi người. Nắng vàng gió mát, tuy nhiên thì không có hoa sen cũng như là lúa chín gì hết. Nhưng đổi lại là thời tiết cực kỳ dễ chịu. Nếu mà bạn muốn đến hang múa để chill và ngắm hoàng hôn như ở trên Instagram thì mình khuyên là không nên nhé, bởi vì ai cũng nghĩ như mình và kết quả là đông vãi. Muốn chụp ảnh ở cái tháp Signature thì phải xếp hàng rất là dài, dọc theo cái lối lên nên khá là nguy hiểm. Thay vào đó thì có thể đứng ở bên tháp còn lại như mình, mặc dù vẫn rất là đông nha. Trong chuyến đi này thì bọn mình đã quen được với một couple người Anh cũng ở cùng homestay với mình. Và thế là chúng mình đã cùng nhau đi hang múa. Tuy nhiên lên đến nơi thì thấy đông quá, thế nên là các bạn ý đã xuống trước. Còn chúng mình thì chơi bời chụp ảnh khoảng 5 giờ mới bắt đầu đi xuống để mà vào trong thành phố ăn tối. Hello, Coconut 25. Tớ đang trên đường đến thành phố Ninh Bình để ăn tối. Ok, tìm được quán ăn rồi. Và đó là Tâm Niên Singapore. Different from the start, love. How you learn, they never taught love. You keep it peaceful and equal. I'm used to wars, love, hard love. I'm used to trauma, used to drama. Got a list of bad exes, plus I got a baby mama. Still you keep it solid. Put that. Đây là bữa sáng chị chủ hôm tự chuẩn bị cho bọn mình. Có phở gà và 2 quả chuối. Cũng khá là đầy đặn nhưng mà mình fan gà nên là thấy hơi ít topping một tí. Hôm nay là ngày thứ 2 ở Ninh Bình và bọn mình sẽ đi Tràng An. Nắng rất là đẹp, báo hiệu cho một chuyến đi thành công. Vì là lần đầu đi Tràng An ấy, nên là mãi mới tìm được cái lối để mà vào khu di sản. Tại vì là mình phải sang bên kia đường, sau đó sẽ đi qua cái hầm đi bộ ở bên dưới để mà sang bên khu di sản Tràng An. Kiểu đây là một cái khu di sản UNESCO, thế nên là mình thấy làm du lịch rất là nghiêm túc. Các cô chú chèo thuyền thì đều mặc áo đồng phục và không hề có hiện tượng chèo kéo khách đâu nhé. Vé cho một người lớn là 250.000 đồng và mình đặt qua chị chủ hôm nên cũng đã được discount một chút. Thực sự thì đây là một cái trải nghiệm rất là đáng tiền. Xin mời mọi người cùng tham quan Tràng An cùng với mình nhé. Cái số mình đi du lịch lần nào thời tiết cũng rất là trộm vía luôn. Như lần đi Tràng An này mặc dù không có hoa sen, không có lúa chín, nhưng mà thời tiết vẫn rất là đáng yêu. Tôi đang phải cúi xuống. Không, nó không cao đến mức đấy đâu. Chuyến này bọn mình đi tuyến 2 và cũng về tuyến 2 luôn. Mình có hỏi cô chèo thuyền thì cô ấy bảo là
Nếu mà muốn về tuyến khác thì sẽ phải mất thêm tiền. Thế nên các bạn nào mà muốn đi tuyến 2 về tuyến 3 hoặc ngược lại thì hãy nhớ hỏi cô lái đò trước nhé. Siêu béo. Quá béo. Mình không hiểu sao mình lại đi 2 tour đi thuyền trong cùng một ngày. Và đó là một trải nghiệm rất là êm mông nha. Trước khi đến đây thì mình có xem ảnh ở trên mạng thì đầm Văn Long khá là đẹp. Nhưng mà chắc là do thời điểm mình đến không còn nắng, cũng như là không phải thời điểm du lịch, nên là khá là vắng vẻ và hơi điều hưu. Hy vọng là lần tới nếu có quay lại thì mình sẽ quay lại đúng vào thời điểm nắng đẹp, cũng như là được nhìn thấy đàn cò bay về. Equal, I'm used to wars, love, hard love. I'm used to trauma, used to drama. Got a list of bad exes, plus I got a baby mama. Still you keep it solid. Đúng rồi, nó đi trên kia. Đấy, 2 con. 2 con đang nhảy đấy. Đấy, 3 là đi 4 con. Nối với nhau đi nhảy. Like, we should run away to about a day. Like a bag, couple tickets, hopping on the plane. Hit a different country with each other, change your last name. Tell me, is you with it? Cause I'm with it. Do you feel the same? Down, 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 down. Is it selfish that I want you all on me, loving all on me, touching all on me, f***ing all on me? Go be honest. Hello, lại là mình đang ngồi trên bàn ăn đây. Sáng nay thì dự báo mưa nhưng mà trộm vía là trời không mưa. Thế nên là bọn mình đã đi ra Tam Cốc chơi. Trên đường đi thì chúng mình tạt vào một quán bún chả Ninh Bình để mà ăn sáng. Chị chủ quán bảo là bún chả Ninh Bình và bún chả Hà Nội khác nhau lắm đấy. Không tin thì ăn thử mà xem. Mình ăn thử và confirm là khác nhau thật nha. Mình cũng không nhớ là nó khác nhau cụ thể ở điểm gì, nhưng mà cái hương vị mà tổng thể nó mang lại rất là khác với bún chả Hà Nội. Cả nhà yêu có thể trải nghiệm ở quán bún chả đối diện khu du lịch Tam Cốc nhé. Tiện đường nên bọn mình đã ghé qua chùa Bích Động chơi. Và điều làm mình sốc nhất đó là vé gửi xe hết 15.000. Ok fine thôi, mình không có vấn đề gì. Nhưng mà sau đó có 2 bạn Tây đến gửi xe đạp. Thế là bác đấy thu 20.000 một người. Oh my god, what the fuck. Vì mình mặc váy ngắn và cũng sắp đến giờ check out rồi, thế nên là mình đã không vào bên trong chùa mà chỉ đứng ở bên ngoài để mà chụp ảnh như này thôi. Ok, và chuyến đi Ninh Bình của mình đã kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây nhé.